Năm lớn khi tự mình biết rõ. Những người Kalama ở Kesabutta đi đến Thế Tôn và bạch rằng: Bạch Thế Tôn, có một số sa môn, bà la môn đi đến Kesabutta, họ giải thích và làm sáng tỏ giáo lý của họ, nhưng lại chê bai, bài xích, khinh miệt, xuyên tạc giáo lý của người khác. Nhưng rồi lại có một số sa môn, bà la môn khác đi đến Kesabutta, họ cũng giải thích và làm sáng tỏ giáo lý của họ và chê bai, bài xích, khinh miệt, xuyên tạc giáo lý của người khác. Bạch Thế Tôn, đối với chúng con có những hoang mang nghi ngờ là không biết những vị sa môn đó ai là người nói sự thật và ai là người dối trá. Này các người Kalama, các người hoang mang là đúng, các người nghi ngờ là đúng. Nghi ngờ khởi lên khi các người thấy hoang mang về một vấn đề nào đó. Này các người Kalama, đừng tin những gì do truyền khẩu, do giáo lý truyền lại, vì nghe lời đồn đãi từ các bộ sưu tập kinh điển, vì hợp luận lý, từ kết luận do suy diễn, vì suy tưởng siêu hình, vì chấp nhận quan điểm sau khi suy xét, vì diễn giả có vẻ là người có khả năng, hay vì các người suy nghĩ sa môn này là thầy của chúng ta. Nhưng khi các người tự mình biết rằng các pháp này là bất thiện, các pháp này đáng chê trách, các pháp này bị người trí chỉ trích, các pháp này nếu chấp nhận và thực hành sẽ đưa đến tổn hại và khổ đau, lúc ấy các người phải từ bỏ chúng. Này các người Kalama, các ông nghĩ thế nào? Khi tham, sân, si khởi lên trong tâm một người, điều đó ấy đem lại an vui hay tổn hại cho người ấy? Tổn hại cho người ấy, bạch Thế Tôn. Này các người Kalama, một người có tâm tham lam, sân hận và si mê, bị tham sân, si chế ngự, tâm bị chúng điều khiển, người ấy sẽ sát sanh, lấy của không cho, tà dâm, nói láo. Người ấy cũng sẽ nhắc nhở người khác làm như vậy. Điều này có đưa đến tổn hại và đau khổ lâu dài cho ông ta không? Thưa có, bạch Thế Tôn. Này các người Kalama, các ông nghĩ thế nào? Những điều ấy là thiện hay bất thiện? Bất thiện, bạch Thế Tôn. Đáng chê trách hay không đáng chê trách? Đáng chê trách, bạch Thế Tôn. Bị người trí chỉ trích hay ca ngợi? Bị chỉ trích, bạch Thế Tôn. Nếu chấp nhận và thực hành, chúng có đưa đến tổn hại và đau khổ hay không? Hoặc trong trường hợp này sẽ như thế nào? Nếu chấp nhận và thực hành, những điều ấy sẽ đem lại tổn hại và đau khổ. Chúng con thấy như vậy trong trường hợp này. Này các người Kalama, chính vì lý do này mà ta đã nói với các ông, đừng tin những gì do truyền khẩu. Nhưng khi các người tự mình biết rằng các pháp này là bất thiện, các pháp này đáng chê trách, các pháp này bị người trí chỉ trích, các pháp này nếu chấp nhận và thực hành sẽ đưa đến tổn hại và khổ đau, lúc ấy các người phải từ bỏ chúng. Này các người Kalama, chính vì lý do này mà ta đã nói với các ông, đừng tin những gì do truyền khẩu, hoặc vì các ông nghĩ rằng sa môn này là thầy của chúng ta. Nhưng khi các người tự mình biết rằng các pháp này là thiện, các pháp này không có chỗ nào đáng chê trách, các pháp này được người trí ca ngợi, các pháp này nếu chấp nhận và thực hành sẽ đưa đến an lạc và hạnh phúc, lúc ấy các người hãy chấp nhận và thực hành. Này các người Kalama, các ông nghĩ thế nào?
Khi một người không khởi tâm tham, không sân, không si, thì những điều này đem lại an vui hay tổn hại cho người ấy? Đem lại an vui, bạch Thế Tôn. Này các người Kalama, một người không có tâm tham, không sân và không si, không bị tham sân si chế ngự, tâm không bị chúng điều khiển, người ấy giữ giới không sát sanh, không lấy của không cho, không tà dâm, không nói láo. Người ấy cũng sẽ nhắc nhở người khác làm như vậy. Điều này có đưa đến an vui và hạnh phúc lâu dài cho ông ta không? Thưa có, bạch Thế Tôn. Này các người Kalama, các ông nghĩ thế nào? Những điều ấy là thiện hay bất thiện? Thiện, bạch Thế Tôn. Đáng chê trách hay không đáng chê trách? Không có gì đáng chê trách, bạch Thế Tôn. Bị người trí chỉ trích hay ca ngợi? Được ca ngợi, bạch Thế Tôn. Nếu chấp nhận và thực hành, chúng có đưa đến an vui và hạnh phúc hay không? Hoặc trong trường hợp này sẽ như thế nào? Nếu chấp nhận và thực hành, những điều ấy sẽ đem lại an vui và hạnh phúc. Chúng con thấy như vậy trong trường hợp này. Này các người Kalama, vì vậy mà ta đã nói với các ông, đừng tin những gì do truyền khẩu. Nhưng khi các ông tự mình biết rằng các pháp này là thiện, các pháp này không có chỗ nào đáng chê trách, các pháp này được người trí ca ngợi, các pháp này nếu chấp nhận và thực hành sẽ đưa đến an lạc và hạnh phúc, lúc ấy các ông hãy chấp nhận và thực hành. Chính vì lý do này mà ta đã nói với các ông như vậy. Tăng Chi Bộ Kinh 1, chương 3, 65, trang 337 đến 344.